Chắc ai cũng biết chuyện chim cu đẻ trứng vào tổ loài khác để chúng nuôi con hổ. Nghe thì có vẻ là chưa độc quyền của nhà chim, nhưng không. Ngay dưới nước cũng có một loài cá chơi bài y hệt. Nó cũng không tự nuôi con mình, nó tìm cách để một loài cá khác ấp trứng và nuôi con thay nó. Nhưng dưới nước đâu có tổ để lén đẻ vào. Vậy nó làm cách nào? Hôm nay chúng ta cùng mổ xẻ chuyện thật của Cuckoo Catfish. Nhìn đây này, nạn nhân của nó là mấy loài cá cichlids, chuyên ấp trứng trong miệng ở hồ Tanganyika. Mấy con này nuôi con theo một kiểu rất đặc thù, đẻ trứng xong là lập tức thu vào miệng để ấp và bảo vệ cho đến khi trứng nở. Nghe thì có vẻ là một hệ thống quá hoàn hảo đúng không? Nhưng chính cái hoàn hảo đó lại tạo ra một khe hở. Và con cá nheo chẳng cần dùng tí vũ lực nào cả, nó chỉ chơi đòn bẩy hành vi. Lúc cichlid bắt đầu đẻ, trứng tuột ra nằm ngoài môi trường. Mà khổ nỗi, các mẹ làm gì có thời gian để đứng đấy kiểm tra từng quả một. Trứng để ở ngoài càng lâu thì nguy cơ bị kẻ thù xây tái càng lớn, thế nên nó phải thu thật nhanh. Và đó chính là lúc Cuckoo Catfish nhảy vào, nó lao vào thẳng giữa cuộc. Thả trứng của mình vào khoảnh khắc cá mẹ đang cuống cuồng gom hàng. Cá mẹ gom hàng càng nhanh thì càng dễ tóm luôn cả trứng cá nheo vào miệng. Còn nếu nó chậm lại để ngồi soi từng quả, thì chính trứng của nó bị bay màu trước. Để như kiểu này, hóa ra không phải là chuyện lừa đảo đơn thuần. Cuckoo đang ép vật chủ vào một bài toán không lời giải hoàn hảo. Nhanh thì dính trứng lạ, mà chậm thì mất con nhà mình. Và một khi trứng đã lọt vào trong miệng rồi thì các mẹ cichlid lo nốt phần việc còn lại từ A đến Z. Ấp trứng và bảo vệ chúng trong miệng, còn bố mẹ con cá nheo thì khỏe re. Thả trứng xong là xong nhiệm vụ. Nhưng chưa hết đâu, đoạn sau mới ác. Con cá nheo phát triển và nở sớm hơn đám cá con chủ nhà. Đến lúc lũ cichlid con vừa ú ớ chui ra thì cá nheo con đã đủ lớn để biến chúng thành bữa ăn luôn. Thế là cái nhà trẻ bỗng hóa thành cái nhà hàng, vừa được người ta ấp hổ, vừa có sẵn mồi sóng tầm bồ từ chính con của chủ nhà. Nghe thì hời cho con cá nheo thật, nhưng tính ra thì cái lời của con này chính là cái giá mà con kia phải trả. Cá nheo bớt được một đống chi phí nuôi con, còn cichlid mất sức chăm bẵm để rồi rước một ổ kẻ thù nuốt chửng con của mình. Đến đây thế nào bạn cũng thắc mắc, sao con cichlid ngốc thế, không chịu chống lại đi? Thực ra chúng có chứ, nhiều nơi cá cichlid đã tiến hóa được khả năng nhận diện và nhổ bỏ trứng lạ. Nhưng ngặt một nỗi, phòng thủ kiểu gì cũng phải trả giá. Kiểm tra kỹ quá thì chậm chân, mà thu nhanh quá lại dính bẫy cá nheo. Xem đến đây, rất dễ nghĩ là con cá nheo này thông minh lắm. Chắc nó phải lên sẵn một kịch bản kiểu: mày đẻ đi, rồi tao chen vào, mày nuôi con tao, còn con tao ăn con mày. Nhưng làm gì có chuyện đó, nó có biết suy nghĩ cái quái gì đâu. Qua bao nhiêu thế hệ, những cá thể có đặc điểm giúp ký sinh thành công sẽ để lại nhiều con cháu hơn. Cứ thế chọn lọc tự nhiên mài giũa dần thành một bản năng tinh vi đến mức nhìn vào, người ta cứ ngỡ là có sẵn một kế hoạch thiên tài. Tóm lại là thế này, cichlid tiến hóa ra một hệ thống để bảo vệ con mình, còn Cuckoo lại tiến hóa để khai thác chính cái hệ thống sinh tồn đó. Và trong tự nhiên, đôi khi điểm mạnh nhất của một loài lại chính là cái bẫy mà loài khác đang chờ sẵn để chớp lấy.